Đây là Nha Trang, thành phố du lịch biển nổi tiếng. Bạn có tưởng tượng nổi không? Giữa thành phố biển Nha Trang xinh đẹp, nơi người ta thường nghĩ đến những cảnh đẹp, hải sản và sóng vỗ bờ, lại mọc lên một trung tâm sản xuất hàng cấm khủng với 1,4 tấn ketamine tinh khiết. Tại sao bọn tội phạm lại chọn Việt Nam? Và cụ thể hơn, tại sao bọn chúng lại chọn Nha Trang? Trước hết hãy sâu chuỗi câu chuyện này. Một câu chuyện có lẽ là không phải điển hình tại Việt Nam. Nhân vật chính của câu chuyện này là Trương Xuân Minh, một tay sành sỏi từ Đài Loan sang Việt Nam vào năm 2021 với vỏ bọc là kinh doanh cá cảnh. Nhưng cá cảnh thì chẳng thấy đâu mà hắn đã dắp tâm xây dựng một đế chế hàng cấm. Cái hay là Minh không làm một mình mà kéo theo cả một đội từ nước ngoài, gồm có cả những người Trung Quốc, những người Đài Loan, cộng thêm những người Việt Nam giúp hắn vận hành. Đây là một đường dây xuyên quốc gia và được tổ chức chặt chẽ như một công ty quốc tế. Từ cuối năm 2024, Minh đã thuê 1.000 m² đất ở khu Nghĩa Trang để xây dựng xưởng, rồi thêm 300 m² cách đó 3 km làm kho chứa nguyên liệu. Đến đầu năm 2025, xưởng chạy máy cho ra 1,8 tấn bột màu vàng, tiền chất của ketamine, rồi cất vào kho ở Nha Trang. Sau đó Minh đã nâng cấp trò chơi của mình, thuê thêm người, sắm thêm thiết bị như là bình phản ứng, máy ly tâm, bếp ga công nghiệp, thậm chí máy xử lý mùi để không ai nghi ngờ. Rạng sáng ngày 22 tháng 3 năm 2025, khi cả thành phố còn ngủ say, gần 200 chiến sĩ đã chia thành 3 mũi tấn công đồng loạt vào 3 địa điểm. Xưởng chính, kho 47 Cát Lợi và kho ở xã Vĩnh Phương. Tổng cộng gần 80 tấn tang vật đã bị tịch thu và may sao chưa 1 gram ketamine nào kịp tung ra thị trường. Nhìn danh sách tang vật mà chóng mặt, nào là máy hút chân không, máy lọc nước, thùng hóa chất, chất đống. Đội công an đã mất 8 tháng điều tra, lần theo từng dấu vết nhỏ nhất để bóc trần được dây này. Và bây giờ có một câu hỏi rất lớn được đặt ra. Và chắc chắn nhiều người cũng thắc mắc. Tại sao bọn tội phạm này lại chọn Việt Nam? Tại sao không phải là Trung Quốc, không phải là Thái Lan, không phải là Tam Giác Vàng hay là đâu đó gần Đài Loan hơn? Để hiểu được thì chúng ta sẽ phải phân tích từng lý do, từng góc khuất mà bọn tội phạm đã nhắm đến khi chọn Việt Nam làm sân chơi của chúng. Lý do đầu tiên, Việt Nam là một vùng đất không ai ngờ tới. Hay nói cách khác, nơi nguy hiểm nhất lại là nơi an toàn nhất. Việt Nam chúng ta nổi tiếng với luật chống hàng cấm cực kỳ nghiêm ngặt. Buôn bán hay sản xuất hàng cấm số lượng lớn là sẽ dẫn đến án tử không phải bàn cãi. Chính vì nghiêm khắc như vậy mà Việt Nam chưa bao giờ được xếp vào danh sách điểm nóng của hàng cấm như Lào, Myanmar, Mexico hay là Colombia. Và đây chính là cái bẫy mà Minh đã nhìn ra. Hắn nghĩ ở đâu càng ít bị nghi ngờ, càng dễ làm ăn lớn. Ai mà ngờ nổi một tay Đài Loan lại dám mạo hiểm mở xưởng hàng cấm ngay giữa một đất nước có án tử dành sẵn cho bọn tội phạm kiểu như vậy. Hắn đã đánh cược vào sự bất ngờ và Việt Nam không nằm trong tầm ngắm của những tổ chức quốc tế. Chưa hết, Việt Nam lâu nay chỉ được biết đến là điểm trung chuyển hàng cấm, tức là nơi hàng lậu đi qua để đến nước khác, chỉ ít ai nghĩ đến chuyện sản xuất tại chỗ. Lực lượng của chúng ta thường tập trung siết biên giới, ngăn hàng cấm từ bên ngoài, nên nội địa có phần ít tập trung hơn về kiểm soát hóa chất hay những hoạt động bất thường. Tội phạm đã nhìn thấy kẽ hở này và quyết định, thay vì nhập hàng từ Tam Giác Vàng về Đài Loan, tại sao không nấu tại Việt Nam cho rẻ và cho kín. Đây quả thật là một nước cờ táo bạo nhưng cũng khá là thông minh. Lý do thứ hai đó là vị trí vàng của Nha Trang. Nếu tội phạm muốn xuất 1,4 tấn ketamine này ra nước ngoài, mà nhiều khả năng là về Đài Loan hoặc bán cho các thị trường tại Đông Nam Á, thì Nha Trang chính là một vị trí đắc địa. Hàng có thể đi đường biển, đường bộ hay thậm chí đường hàng không nếu bọn tội phạm đủ liều. Giờ hãy nói đến lợi thế về mặt địa lý của Nha Trang. Nha Trang nằm ngay sát Biển Đông với đường bờ biển dài và vịnh Nha Trang, một trong những vịnh đẹp nhất trên thế giới. Với một tay buôn hàng cấm như Minh, biển không chỉ là nơi để ngắm cảnh mà còn là nơi để xuất hàng. Các bạn hãy nghĩ xem, 1,4 tấn ketamine tinh khiết nếu đóng gói gọn gàng, hoàn toàn có thể lên tàu vượt Biển Đông để đến với Đài Loan, Trung Quốc hay bất kỳ nước Đông Nam Á nào trong vòng vài ngày. Nha Trang cũng có những cảng biển cách trung tâm thành phố không xa. Những nơi này không chỉ đón tàu du lịch mà còn là điểm trung chuyển hàng hóa. Chúng có thể lợi dụng các container hợp pháp để giấu ma túy hoặc thuê tàu nhỏ lén lút vận chuyển vào ban đêm. Biển rộng lớn, kiểm soát không dễ và với một tay cáo già, đây là con đường thoát hàng lý tưởng. Không chỉ có biển, Nha Trang còn nằm trên trục giao thông xương sống của Việt Nam, quốc lộ 1A và đường sắt Bắc Nam. Quốc lộ 1A chạy dọc từ Lạng Sơn xuống Cà Mau, ngang qua Nha Trang như một dải lụa nối liền đất nước. Nếu tội phạm không muốn đi đường biển, chúng có thể sử dụng xe tải để chở hàng phân tán đến những địa phương, thậm chí là qua Tây Nguyên để sang Lào hay Campuchia. Đường bộ rộng rãi, xe cộ qua nhiều,
nên một vài chuyến hàng chở những hàng lạ dễ dàng trà trộn mà không ai để ý. Giờ hãy zoom vào gần hơn một chút. Tội phạm không chọn trung tâm Nha Trang, nơi đầy những khách sạn 5 sao và những quán bar nhộn nhịp, mà nhắm đến khu Nghĩa Trang phía bắc của xã Vĩnh Lương. Nơi này thì cách trung tâm thành phố khoảng 10 km. Đây là một vùng đất hẻo lánh, ít người qua lại, xung quanh toàn đồi núi thấp và cây cối tùm. Với người dân địa phương, khu Nghĩa Trang chỉ là nơi thăm viếng ngày lễ, còn ngày thường thì vắng tanh như chùa Bà Đanh. Tội phạm đặt xưởng ở đây vì nó quá hoàn hảo để tàng hình, không ai thèm ghé thăm, không tiếng ồn, không ánh mắt tò mò. Chưa hết, Minh còn thuê một kho cách đó 3 km để chứa nguyên liệu và kho 47 cát lợi trong thành phố để tinh chế hàng. Địa hình Nha Trang thì rất đa dạng, vừa có biển, vừa có núi, vừa có đồng bằng xen lẫn những khu dân cư. Điều này cho phép chúng chia nhỏ các công đoạn sản xuất, từ nấu thô đến tinh chế mà không sợ bị phát hiện. Ban đêm, khi cả thành phố chìm trong giấc ngủ, đám người của chúng sẽ lặng lẽ vận hành máy móc, mùi hóa chất được máy xử lý xóa sạch. Địa hình nửa kín nửa hở như vậy là một lợi thế lớn để chúng che giấu xưởng của mình trong suốt nhiều tháng trời. Nếu không bị tóm, chắc chắn lô hàng 1,4 tấn này đã bay khỏi Việt Nam mà chẳng ai hay. Bọn tội phạm đã chọn Nha Trang không phải ngẫu nhiên, bởi vì đây là nơi vừa đủ gần để vận chuyển, vừa đủ xa để ẩn mình. Lý do thứ ba nằm ở thị trường của Việt Nam, mà cụ thể ở đây là thị trường nguyên liệu. Để làm ra 1,4 tấn ketamine, chúng cần 80 tấn hóa chất, một con số khổng lồ. Nhưng ở Việt Nam, hóa chất công nghiệp quả thật là không khó kiếm. Với vỏ bọc là doanh nhân, chúng có thể nhập nguyên liệu dưới danh nghĩa hợp pháp, ví dụ hóa chất xử lý nước, phân bón hay đủ thứ linh tinh khác. Giá thì rẻ hơn nhiều so với Đài Loan hay Trung Quốc, nơi kiểm soát hóa chất chặt hơn vì đã là điểm nóng của hàng cấm lâu nay. Còn nhân công, bọn tội phạm đã thuê người Việt. Người Việt Nam thường thì lương thấp và cũng dễ bị điều khiển, không đòi hỏi nhiều như những người ở nước ngoài. Và chúng còn kéo theo những đồng bọn từ quê nhà, tạo thành một đội vừa rẻ vừa chất lượng. Tính ra, chi phí sản xuất ở Việt Nam rẻ hơn nhiều so với làm ở Đài Loan, mà hiệu quả thì không thua kém. Phải nói rằng, trước đây, Việt Nam không phải là điểm sản xuất hàng cấm lớn, nhưng gần đây, tội phạm quốc tế đã bắt đầu để mắt tới. Vì sao ư? Vì các nước như Thái Lan, Myanmar ở Tam Giác Vàng đã bị công an quốc tế và địa phương siết chặt. Nấu hàng cấm ở đó giờ khó hơn xưa. Bọn chúng phải tìm những vùng đất mới ít bị chú ý hơn, và Việt Nam lọt vào tầm ngắm. Với dân số đông, kinh tế phát triển, lại nằm gần các tuyến đường buôn bán hàng cấm châu Á, Việt Nam trở thành một mục tiêu tiềm năng của bọn tội phạm. Trường hợp của Minh, đây có thể là một trong những con chim đầu đàn thử nghiệm mô hình này, sản xuất tại chỗ, xuất đi nước ngoài, biến Việt Nam từ điểm trung chuyển trở thành một công xưởng. Tất nhiên, tất cả đều theo những nghĩa đen, đều theo những nghĩa tối và đều theo những nghĩa xấu nhất. Nếu thành công, lô 1,4 tấn ketamine này sẽ mở đường cho hàng loạt đường dây khác nhảy vào. Nhưng công an Việt Nam đã phát hiện kịp, phá tan kế hoạch của chúng trước khi nó trở thành hiện thực. Nghe qua thì thấy rằng bọn tội phạm đã tính toán rất kỹ lưỡng, luật lỏng chỗ này, vị trí đẹp chỗ kia, nguyên liệu rẻ, vỏ bọc kín, xu hướng mới, tất cả đều có lợi cho bọn tội phạm. Nhưng cuộc sống đúng là không giống với cuộc đời, và cuộc sống không giống như phim. Chúng chọn Việt Nam vì tưởng đây là miền đất hứa để làm ăn lớn, nhưng không biết rằng công an Việt Nam giỏi nhất nhì thế giới. Sau 8 tháng điều tra, gần 200 chiến sĩ đã đột kích vào lúc rạng sáng ngày 22 tháng 3 năm 2025, tóm gọn cả băng nhóm, thu sạch 1,4 tấn ketamine trước khi chúng kịp bay đi đâu đó. Vậy bọn tội phạm đã sai ở chỗ nào? Có lẽ chúng đã đánh giá thấp sự cảnh giác của lực lượng chức năng Việt Nam. Có lẽ chúng tưởng mình đã kín kẽ nhưng không qua nổi ánh mắt tinh tường của công an Việt Nam. Việt Nam không phải là chỗ để bọn tội phạm thử vận may. Đây chính là nơi chúng dễ dàng sa lưới nếu chủ quan. Một bài học đắt giá cho bọn tội phạm. Tóm lại, Trương Xuân Minh và một số tội phạm khác đã chọn Việt Nam vì thấy cơ hội làm ăn. Luật chưa kín hết, vị trí địa lý đẹp, chi phí thấp, dễ ngụy trang, lại đúng xu hướng tội phạm quốc tế đang nhắm tới. Chúng muốn biến Nha Trang trở thành một nơi để chế hàng cấm của riêng mình, nhưng cuối cùng lại sụp đổ vì công an Việt Nam quá nhanh và quá giỏi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.